vocabulary. It may be really helpful for you guys for today's practice. Okay, guys, so can you tell me some forms of advertisement? That's the first thing that you should learn and know and use, right? So what are different forms of advertisement? Do you still remember from last week's lesson? Writing. Okay, so first thing first, what are 4 main forms of advertisement? Yeah, TV commercials, absolutely. Anything else? Okay, so Miss Dear, you've got it. TV commercials, celebrity endorsements, product placements. Okay, so for those of you guys who haven't missed last week's lesson, it's time to catch up, all right? So TV commercials. Remember, you can only use the word commercials or ads on television or the radio. Yeah, TV commercials. Next one, celebrity endorsements. Okay, celebrity endorsements. So it means celebrity endorsements refer to those advertisements that use the celebrities, you know, stars and models. Product placements, yeah. Product placements. Okay, so as that advertise products in movies or pop culture products. Sponsorships, okay, is the last one, right? Sponsorships. So this is the basic, all right? So when it comes to discussing advertisement related questions, I expect you guys to at least name some forms of advertisement like TV commercials, celebrity endorsement, product placements, and sponsorships. Okay, so great. And next one, next I have to prepare some adjectives. Okay, so you see the first one, they're all nouns, right? So next one, you have to prepare some adjectives to describe the nature of advertisements. So advertisement are tantalizing. I think this is a nice word, right? Of course, it's a new word for most of you guys, tantalizing. So do you know the meaning of this word? What does this word mean? Are you prepared for today's lesson? So tantalizing. Oh, you look at an ad and you think it's so tantalizing. You have to check it out, right? So tantalizing. What does it mean? So tantalizing means attractive or appealing, all right? Tantalizing, attractive. Yes, okay, you can note down as attractive or appealing. Cái từ này giống kiểu sao mình nói? Tức là dịch ra thì attractive hoặc là appealing thì gọi là hấp dẫn. Yeah, hấp dẫn đúng không? Rồi, nhưng mà giống kiểu bằng xem cái quảng cáo rất hấp dẫn, mình muốn mua thử á, nhưng mà ta tantalizing. Yeah, chiêu cái từ này nhân dịch thể trong từ điển tiếng Việt họ dịch ra là gì? Chiêu người, kiểu khiến cảm dỗ, là gì ta? Tempting, đấy, kiểu như vậy, tempting. Nhưng dịch ở đây là tempting nhé. Tempt, nghe tempt là giống như tiếng Việt là tempt đó. It sounds like the word tempt trong tiếng Việt đó. Nhưng mà it's tempting or tantalizing. Cảm dỗ hả? Yeah, hấp dẫn. Tantalizing. Trời, nên là nói cái từ hấp dẫn một cách hấp dẫn nhưng mà nhưng mà con ngược lại thì nó rất là gây bực mình là cái gì mọi người? Vì trước các bạn cũng comment từ này rồi. Anh nói như thế nào khiến người ta bực mình á? À, ăn nói đúng không? Đây là cái từ ăn nói này mọi người này. Ăn này, nói.
chuyện bực mình ấy, như vậy là annoying. Yeah, annoying. Còn cáo nhiều khi thấy nói như thế nào là người ta. What do you feel about advertisements? Như khi lên dance tưng vậy đó. Có thể như thế nào nữa? So I find advertisements annoying and nhảm hả? Nhàn. Nhầm cũng vậy, mà nhang mà nhảm hả? Tại vì nhang được đặt tên là nhang nhảm. Ok, như vậy nhảm là từ gì mày bán? Nhảm là từ gì hả? Từ nay buổi trước mình học trong cái bài TV programs nói về phim bằng đồ ấy, Indian TV serials, có thể nói Sam là nhảm lắm đúng không? Là từ gì hả? Oh, it's lame, alright, lame. They are lame. Lame là Sam đó mọi người, nhảm đó. Thì thực ra nhân có cho cái vocab ở trong cái sample answers cho mấy bạn ấy. You can refer to my sample answers to understand the usage of these new words, okay? So tantalizing is mean tempting. Trêu người hấp dẫn đấy. Dụ dỗ mình lôi kéo mua hàng đó. Rồi một bên là annoying and lame, nhảm đấy. Không có gì hấp dẫn cả. So lame, nhớ từ lame nha. Nhưng mà sao bạn không oh, Miss Tien lame. Okay, so lame, nhảm đấy hả? Alright, next one. Tiếp đến ấy, nhau sẽ tàu verb hết. Và gọi là nouns rồi, adjectives, and next a phrase verb. Oh, yeah, phrase verb. Hoặc là verb cũng được, verb phrase. Em nói là make. Hôm nay học gì? Last week, right, in our writing lesson, bạn có học cái phrase chỗ này có nghĩa là nếu đã quyết định mua hàng kiểu bông bột ấy, nhất thời, bốc đồng, là từ gì mày bạn? Từ này có gốc từ có nghĩa là cái mặt đấy mọi người. Cái từ pose là mặt đấy, đúng ra thành impulsive. Yeah, correct. Nhưng mà impulsive gì hả? Nếu quyết định mua hàng đúng không? So make impulsive buying or purchasing decisions. Đưa ra quyết định mua hàng bồng bột đó. So impulsive. Cái từ pose này là mặt máu này nè, mặt này. So impulsive, bốc đồng. Tự nhiên nổi máu lên mua. Thì gọi là make impulsive buying decisions. And next one, có một cái phrase nữa là đạt được đến cái theo như lời đồn thổi đó, đạt đến kỳ vọng, thì bạn kỹ đạt đến kỳ vọng là live up to. Alright, live up to its hype. Theo như có đúng như cái lời đồn thổi hay không? Cái từ hype này có nghĩa là advertisement, nó một cái informal word. It's a slang for the word in advertisement. Bây giờ live up to its hype là đúng như lời đồn thổi đấy người ta ha. And next one, một cái verb nữa, đó chính là thực ra thì advertisements có những cái vocab khác nó rất là interesting, nhưng mà nhanh là giới thiệu trong cái phần bài writing ở tuần trước rồi hay. Bây giờ mình nắm thêm những cái cụm Esther như thế này nữa. Và phần tiếp theo là spoil. Bạn xem cái này chắc là tôi xem phim review phim này biết đó ha. So spoilers, right? Spoil, làm hỏng đi cái trải nghiệm xem của mình. Watching experiences. Yeah, spoil my watching experiences. Number 5, okay. So 5 có nghĩa là làm hỏng đấy. Yes, okay. Okay Lan, don't worry. So watching experiences gọi là trải nghiệm xem của mình ha. Còn spoil có nghĩa là phá hỏng đi, làm giảm đồ không mày bạn? Interrupt hoặc là disrupt my watching experiences. Okay guys, so you can open your notebook, all right? Or whatever material that you taken notes of last week's vocabulary on, and based on today's vocabulary, and then you're ready to go, right? Ready to answer questions 1 to 7. Because I don't want to impose my own ideas on you, so
Of course, you can refer to my sample answers. Okay, so I will attach my sample answers to today's post for the lesson. But of course, you can be flexible. You just need to use like some vocabulary, maybe some words I've suggested, and then create your own version. You don't need to like memorize my sample answers and then just read them back to me. Yeah, I don't want that. So in your struggle somewhere, I will jump right in and support you. So for this question, number one, do you often have to watch advertisements? So it's almost a month, all right, from the last time we practiced speaking part one. So I will go over, the format for part one again. So that some of you guys can catch up. So A, remember the structure, A, E, E. This is the perfect format so that you can follow to deliver a fully developed medium length answers for speaking part one questions. A, A stands for short answer, okay, answer. So whatever they ask you, you have to give an answer first. Yeah, and then next, naturally, you have to give an explanation, right? And if possible, you can follow your explanation with an example to illustrate your points. So here, they ask you, do you often have to watch advertisements? So if you do, you often have to watch advertisements, and you just say, yes, absolutely, definitely, of course, or yes, I do, okay, very often, yeah, or things like that. So you just need to give a straightforward answer first. And then what do you do next? I think you need to give an explanation. And in this case, well, you don't need to give like an explanation why there are so many advertisements out there on television or on the internet. You can say like you can talk from your personal experience. All right. For example, here I say, even though I've got an ad block app installed, some ads do pop up here and there whenever I browse the net. So, I mean, you can say you watch ads a lot because you often browse the net and watch television shows. Okay. And next point, you can say, oh, example. All right, what kinds of ads you often watch? So I say, most of the ads I've watched so far are TV commercials and ads on social media like Facebook and YouTube. Okay, perfect. All right, so I want you guys to be flexible with your answers. So don't worry, you just need to remember this format and try to make use of some vocabulary here. Okay, so who want to volunteer for this first question? Okay, guys, who volunteers? Bạn nào mở hand cho nhanh được không? First question. Như vậy mời những cái bạn bottom up, alright, từ dưới lên nhé. Mời bạn Ý nào. Hello Ý, are you there? Ý ơi, are you there? Các bạn tổng lại lên nhanh. Highly encourage you guys to give answers that are true to yourselves. Okay? You don't need to try to emulate my answers or anything. Như vậy mình đều no pressure. Okay? Đó, như vậy cứ trả lời cho nhau là short answer, explanation, hoặc là theo kiểu đưa ra cái personal experience. You just need to talk from your personal experience
từ trải nghiệm thực tế của mình thì xem ad là như thế nào đấy. Rồi explanation and example, ví dụ ha, vậy quảng cáo nào. Ủa, I'm ready chứ? Are you ready? Hello. Not yet? Okay. Next, bằng Liêm à. Yes. Hi guys. Can you hear me? Yes. Can you hear? Yes. Okay. Yes. Oh, I can hear you. Yeah. Yes, I often watch advertisements every day because when you surf the internet or watch on the TV, you can watch advertisement everywhere and every time. So, and I often watch TV commercials like uh, about the yeah, like a daily product, milk or tea or drink or something like that. Yeah, just that. Okay. Yeah. Pretty good job. Yes. Okay, so I've got it. All right. Yeah, pretty good job for the first one to answer the first question. Yeah, pretty nice. But I think you say, all right. So when you browse, oh, surf the internet. Okay, I hear you say when you surf the internet or watch television, you can see advertisements, right? Okay, but in this case, the examiner is asking a question about you. So I think you can say whenever I surf the internet and watch television, I can see tons of advertisements. All right. So I mean, the use of subject here, I think it should be I rather than you. Okay. About the rest of your answer, I think is perfectly fine. Okay, nice answer, Lynn. Thank you. Right, Lynn. Yeah, pretty good job, right? Next one. Okay, next I wanna have Miss Love for the first question. Miss Love, can you answer this question? Oh, I'm sorry to hear that. Okay. Maybe next time, all right? Next one, Miss Letter. Can you? Yes, absolutely. I watch advertisement every day when I watch video in the internet. Um, there are many product placement. Mm, so I am very annoying because it spoil my watching experience. Yes. Okay. Okay. That's it? Yes, that at the end. Okay. Nice. All right. Nice job. Okay. But one thing I have to point out here is on the internet, not in. All right. So you have to be careful with the use of preposition, guys. All right. So on the internet, not in, right? Okay. Nice. Next one. Mấy bạn milkshake với mình mấy bạn cùng tên hay Thanh Nhàn. Và cho em Thanh Nhàn còn chị là Thị Nhàn đi. Okay, number two. Can you answer the second question? Second one. Do you like advertisements? Thank you, Miss Letter. And now, Banyan, can Yes. you? Yes. Right. Yes. I'm a big fan of advertisements, and
The kind of advertisements I like more is celebrity endorsements because there are lots of a lot of celeb I follow and I like see or him. So I usually watch the advertisements of the celeb of. So I usually watch the advertisements of celeb in um chị em là gì? Okay, again. All right. Đi thì mình trả lời lại là 5 triệu cho mày ba. Okay. 5 million film. Okay. Yeah, again, all right. No pressure, no pressure, relaxed, all right. Rồi trả lời lần hai chắc là tốt hơn ngày em trả lời nha. Do you like advertisement? Yes, I'm a big fan of advertisements, and the kind of advertisements I like more is celebrity endorsements. I usually follow and watch everything many celeb. So I spend a little time to watch their advertisements. And what do you think about celebrity endorsements? So about the looks of the celebrities, about the content and things like that. Yeah, can you Because answer my question? Yeah. because I I follow him. I follow him or see a long time. So I usually watch everything. My idol is everything. My idol everything advertisements of uh my idol. Okay. So yeah, I get what you say, right? So you mean you followed them for a long time, and you would love to watch their advertisement to support them, right? Support your idols. Yes, maybe, but I see. I'm uh I'm I'm interested in advertisement a little. So Oh, okay, that's fine. And then you can say yes, but just a little bit. Okay. Yeah, you can clarify at the beginning of your answer. Yeah, so you can say yes, but just a little. All right. Yeah, no problem. And then you say, so I especially enjoy watching celebrity endorsements because I followed some celebrities for a long time, and watching their advertisement is a good way to support them. Plus, in the advertisement, they look super good looking, and I would love to emulate their, styles. For example, are you okay? So you get it? Just a little bit. Thank you nha. Yeah. Thì có recommend thêm nè ha. Tức là em có thể nói là có thích nhưng mà thích một xíu thôi. Ok, ở khúc về đâu đó. Xong rồi đưa lời giải thích thêm. Alright. Next one. Mời bạn Phương Anh ha. Phương Anh, can I have you for the second question? Yes. Okay, yeah, I can hear you. Alright, so number 2, do you like advertisements? Maybe sometimes I like advertisements, but sometimes I really hate it. And one of the most advertisement I like is domestic advertisement. Because when I see it, I can imagine about the use and
and I assess is the best product or not. I'm sorry, I don't really get it. So you say you're not a big fan of them, right? Not it here, not it. So advertisement is plural. So you have to say I'm not a big fan of them. And what is your reason again? Can you repeat that? I want to talk that one of the most advertisement I like is cosmetic advertisements. Hello? Okay. Oh, yeah, maybe I misunderstand because at first I heard you say I hate them. Okay. Yeah, maybe I was wrong. I hate them. It means yes or no. Yes and no. Oh, oh, yes and no. Right. Okay. Yes, I see. So yes and no. So you say you hate what kind of advertisements? Um, Yeah, so you because mean for the most part, generally speaking, you're not a big fan of them. The yes, only yeah, I see. Okay, so the only kind of advertisement that are a big fan of is about cosmetics, right? yeah, comments. Okay, so can you tell me why you're a big fan of cosmetics advertisement? Because some cosmetic advertisement can help me imagine the use of the product, and I can assess good points or bad points of the goods and decide if I buy it. Yes. Oh, I see. Okay, interesting points. All right. So you're a skincare enthusiast, right? So you're a skincare enthusiast, right? Mm-hmm. Yes. So you would love to see, yeah, cosmetics adverts so that you can learn about the features of the products and oh, the features and uses of the products. I see. Okay. Yes. Yeah, pretty good points. Phương Anh, thank you for your answer. All right. The next one. Mr. Win, are you there? I'd. Okay, Miss Tier, I love to. Thì ví dụ là một nghe đó is a weak sound, right? I'd love to. Bằng Miss Tier, so I'd love to. Nhưng mà tất nhiên là đọc low down. Còn đâu này bạn nói là gì? I'd love to. I'd love to. Okay. I'd love to miss you, Miss Tier. I'd love to meet you. Yeah. Okay. So me to win. Are you ready for this question? Hello. Yes, I can hear you. All right. So is advertisement meaningful to you? Yes, I think for someone like me, sports ads are really suitable because they provide me with the right extra curricular activity and sometimes exciting tournament coming up. That's over. I'm sorry. Okay, I still haven't got it. Can you repeat your answer? Chị có nghe rõ không? Yeah, okay. It's much clearer now. Can you? Yes, I think for someone like me, sports ads are already suitable because they provide me with the right extra curricular
activity and sometimes exclusive tournament coming up. Okay, so what's your favorite form of advertisement? Phong? What's your favorite form of advertisements? Phong, are you still there? Can you answer? Okay, I will repeat that. What's your favorite form of advertisements? Have you got my question? All right, so I asked you, what's your favorite form of advertisements? So you say advertisement is beneficial for you? What's your favorite form of advertisements? Okay, Mr. Win. Sports, okay. Sports advertisement. Really? Oh, interesting. Yeah, good to know. All right, next one. Mình nhờ Quý nè. Quý, would you mind answering question number 4? Toby? Yes. Hi. Okay, can you answer this question? What kinds of advertisements do you watch? To be honest, I often watch TV commercials because it's my uh, routine when I was a kid. Uh, uh, Usually in my dinner, my family often watch the TV news together, and uh, so we also watch the TV commercials. And I I really like the TV commercials advertisement because some's really funny, and I feel relaxed when I watch them. Oh, thank you. Hey, thank you for your quick answer. It's pretty nice. All right, lovely. So you say you love TV commercials. Oh, and if you are still a big fan of TV commercials, then I think you should have put the first sentence this way. So you say, I've been a big fan of TV commercials ever since I was a kid. Because I hear you say something like, I watched TV commercials when I was a kid. But if you used the past, then it means that, okay, it's no longer true. So if you want to say that you're now still a big fan of TV commercials, then you can use present perfect. It's a good way to connect the past to the present, right? So you say, I've been a big fan of TV commercials ever since I was a kid. Okay. And then you say what? They're real funny. And I think if you want to talk about TV commercials, another interesting vocabulary to describe TV commercials is jingles. All right. So guys, do you know the meaning of this word? Jingles. All right. So what's the meaning of this word? Jingles. Like I think in
commercials about refrigerators and televisions. We often hear some jingles. If you want to buy televisions and refrigerators, then come to điện máy xanh đúng không? The jingles, gọi là gì này đó? À, nhạc đó, đúng rồi, nhạc hiệu. Nhạc quảng cáo thương hiệu đó, gọi là nhạc hiệu đúng lên. Yeah, jingles, alright, nhạc quảng cáo, nhạc hiệu đó. So jingles, bạn nào thích mà hát mấy cái bài điện máy xanh là cái jingles, okay. Còn mấy bạn có hát bài sắp tí nữa đó. Như vậy the jingles, okay. Như vậy funny and the jingles are entertaining and music to my ears. Music to my ears. To my ears. Music to my ears. What does it mean, guys? In Vietnamese, what do you think is the meaning of this word? Music to my ears. So for example, your crush tells you that he loves you. Oh, then it's music to your ears, right? Music to my ears. You have been having a crush on a guy for years, and then he suddenly says, "Oh, I love you." All right, and then it's music to your ears. So what is the meaning of that phrase? Ly câu số 5 hả? Okay, yeah, okay Ly. À, nghe như rộng mà có ta. Trời, bạn dịch nghe quá. Professional translators. Okay. Đọc mực vào tai đó. Nhưng mà nghe rất là thích. Yeah, music to my ears. Tóm là cái gì mà sounds good. Alright. You like the sound of that. So then you can say it's music to my ears. Nghe như rộng mực vào tai. Thực ra đấy là chỉ là tôi thích thôi. Nghe cái gì đó mình thích thì gọi là music to my ears. Còn bạn đã dịch professional. Mời bạn ha. Okay, thank you guys. Next one. Bạn Ly volunteers for question number 5. Mời bạn Ly nè. Where can you see advertisement? And I can see on television, internet, newspaper, radio, and I can see Dolby, Tennessee, and China everywhere. I can get phone messenger about author readers and offer each author from committee. Lee, sorry. Chị bật cái connect cái phone hơi bị muộn đấy. Can you repeat your answer? I feel so guilty. Okay, can you repeat your answer, Lee? Where can you see advertisements? I can see on television, internet, newspaper, radio, and I can see Dolby, Tennessee, and China everywhere. I can get phone messenger about author readers and offer each author from company. Oh, I feel like your English is chopped, you know? Every single word. It was really hard for me to catch up with what you're saying because it feels like, you know, there's a barrier between every single word. Đáng hiểu đó, đang nghe thì tương tương về lắm nhắn hình dung được cái ý thôi. Tại vì bạn Lý nói thì tôi rõ tương nó hay nói không phải có cái connection á. Chị nghe giống kiểu là because I don't really get it, Lee. One more time, Leah, give me one more chance. I don't want to give up. Lee, nhưng mà Lee nói có cái nhịp điệu xíu để chị về Lee. Okay? Again, alright? Lee nói lại. I'm trying. Can you repeat your answer? Yes. Okay. I can see on television, internet, newspaper, radio, and I can see Dolby panel.
and signer everywhere. I can get phone messenger about other breeders and offer each author from company. Oh, I get it now. All right, what a relief. Okay, it's not that hard. I'm sorry. Okay, it's not that hard to hear. But Lee, you have it to what? Stress the word. You know, you have it to learn to stress the words. Bằng cho một cái loạt luôn mà bạn monotone. Lúc đầu I don't, I can't. All right. So television, newspapers, the internet. Lee slow down a bit. Lee ơi. Xong rồi em nhận cái stress vô này. Như vậy tổng lại là hiểu là okay, see advertisements almost everywhere, like the television, newspapers, and the internet, right? Nhưng mà vấn đề là chị hiểu đó, nhưng mà nói theo kiểu không có nhịp điệu vẫn có cái stress nên rất là khó hình dung từ này. Bạn còn có thể thấy ở trong cái tin nhắn đó nữa ha, cái ứng dụng đó. Okay, thank you Lee. Alright. A pretty nice answer, but you should definitely pay more attention to your intonation and stress. Okay, Lee? Rồi, nhưng mà mình để ý cho chị thêm cái ngữ điệu một xíu. Tập bao nhiêu đi. Ví dụ em nói là chị hả? I can see them almost everywhere. Okay, almost. Rồi tiếp nhá. Television. Đừng đọc là television. Television. Okay, television, first syllable. Next, newspapers. And on the internet. The internet. Này phải có âm nhận nữa. Vậy dễ, người ta dễ hình dung hơn người bạn hết. Okay, next one. Bạn Hồng Phương, question number 6 hả? Okay, thêm một bạn number 5 nữa. Phương, wait for me, alright? Bằng 3. Can you? Can I have you for question number 5, 3? Dạ. Chị nghe không ạ? Alo. Yes, I can hear you. Yeah. You can see. You know, I see advertisement everywhere from the internet to from the home to whenever I surf, whenever I browse the internet, or I can see advertisement whenever I whenever I switch to another switch to another episode episode when I watch when I watch a movie on the internet, and or when I on the street, I can see some banners on in the middle of the roundabout, and along both sides of the road in front of the stores. Dạ, nghe được không ạ? Yeah. But I feel like it's getting smaller and smaller at the end of your answer. Okay, but overall I still can get it, all right? So you say from home to street, and then you say at home when you watch different episodes, as often pop up. Yeah, so you can say, as often pop up. And when I'm on street, I can see as on the building, you know, the posters and the billboards, or I hear you say in the roundabouts or something, right? Okay. Yeah. So in the buildings or the roundabouts. I see. Okay. Nice answer. But I think you still need to make some improvements with your answer, because I think maybe now you're flexible and it's the first version of answer, so it's not a big deal. But I think you still need to practice some more to improve your fluency. Okay. Yes. Một câu trả lời đầu tiên nhưng mà tất cả là tốt. Yeah, pretty good. All right.
Bạn cần phải cải thiện thêm fluency. Ever collect thought, organize them some more. Next one, mời bạn. Number 6. Thank you, V. Yeah. Number 6, Hồng Phương. All right, volunteer. All right. Number 6. 6. Okay, yeah. Have you ever bought something because of its advertisement? Hồng Phương. Okay. Hello. Here's some background noise, and I can't. Yeah, there's some background noise in the middle of your answer, and I've lost you there. Okay, so can you repeat your answer? Okay, thank you. Yeah, can you repeat your answer? Okay, thank you for your answer. All right, so uh, advertising. So I heard you said something like an advertising, but remember, advertising is an uncountable noun. So you can't say like an advertising. It's the wrong diction. Cách diễn đạt sai mấy bạn. Cho nên đây mình sẽ nói là gì à? You should have said that an advertisement or an advert. So that's the difference between advertising and advertisement. Advertising is the act of advertising something. So it's referred to the action and is uncountable. As for the word advertisement, the shorter version of that word is advert or ad and is a countable noun. Alright. Mình bằng thấy cứ một cái quảng cáo, hai quảng cáo đó thì gọi là advertisement, advert or ad. Còn advertising thì không có điểm được ha. Next one, buying decision. Thì nghe hình như decision chứ đó. Câu này, you mispronounce the word decision. And next one, in my view, make a sound decision. Trước khi mua gì đó đúng không? Okay, yeah. The last part of your answer is fine. So thank you for your answer, Hồng Phương. So, okay. Mình cải thiện thêm xíu nữa ha. Next one, Ý Hoàng. Ý là câu 7 hả? Vậy gửi cho chị. Thì mới thêm một bạn thêm number 6 nữa. Number 6. Ngân nè. Oh, it's not embarrassing. Oh, I myself make a lot of mistakes and I still have to learn a lot. So don't worry if you make mistakes. Yeah, mistakes are great. There are opportunities to learn. Bạn là một người deep fake giả tào nói đó mọi người. Chúng ta có thể học từ những lỗi sai hả? Đúng là sai thì hơi buồn đó, nhưng mình phải học thôi. Yeah, don't worry. Và học ở GTN thì rất là chill rồi. Em mời bạn Ngân.
Ủa, Ngân đâu rồi? Ngân ơi, em đâu rồi? 18 xíu rồi, bạn chạy mất rồi. Ok. Bạn Ngân bận à? Miss Tier. Miss Tier, can I have you for question number 6? Dạ hello. Yeah, I can hear you. All right, really clearly. So number 6, have you ever bought something because of its advertisement? Yeah, I have. I bought a shoe after I saw their ads running on the internet, and it's it's were total waste of money because the size wasn't fit for me, and the color is very awful, so don't it's it doesn't live up to its hype. Yes, that is it. Yeah, awesome. All right. Thank you. Yeah, Miss Tier, awesome. You have a lot of mistakes to learn from, and that's great. All right. So you have to say yes, I have. So yes, all right. There's a letter S there. We don't say yes, yes. Like what? Yes, I have. Cái động từ yes mình phải có S. Nhâm muốn mô phỏng cái lỗi sai mà nói không có quen nè. Như vậy yes, I have. All right. Yes. Next là you can't. Yeah. Yeah hả? Bên này yeah. Yeah, I have. Yeah. Okay, so maybe. Alright, so yeah, I have. Yeah. Ừ. Tức là người chị cũng nhận ra cái intonation của cái yeah. Okay, so yeah, I have. And next one. You said you bought a shoe. I don't think we can buy a shoe. Oh no, it's not your fault. It's my bad. Okay, lỗi chị á. Rồi như vậy a pair of shoes. Not a shoe, right? Chị nghe a shoe hả? A pair of shoes. Mua giày. Lê thích mang giày một chiếc thôi em. Chị còn lại làm chi vậy? A pair of shoes. Alright. Mua một đôi em mang. Bên sau đi học nhớ mang một đôi giày nè. And next, a waste of money. A total waste of money. So waste. Mấy cái chỗ này bạn nhớ slow down a bit. Alright. Đọc có cái ending sound. So waste of money. Bạn đọc tốt hơn nữa. Even better. So you say a waste of money. A waste of money. Yeah, có cái connection here. It wasn't fit for me. So you say the shoes weren't, not it. All right. So the shoes. Yeah, no, yes. I missed the boat. Lợi chuyện khuyên mất rồi. Mở cơ hội rồi. Missed the boat. All right. So missed here. So the shoes weren't the right fit for my size. Okay, so where's my foot or my feet or something? You say what? Oh, wasn't. Nhưng bị distracted xíu. Nhưng lúc đó bạn nói là wasn't fit for me, right? But the shoes weren't fit for me. And then the color, I think there has been a mismatch in the tenses that you use. I think in the first clause you use the past, but then suddenly you switch back to the present, and that really surprised me because you said, okay, the shoes weren't fit for me and the color was. So you have it to be consistent with the tenses that you use. All right. So if you said it was the past, then you said that the color was ugly. Yeah. Okay. So that's my feedback. All right, Miss Tier. So overall, you've done a pretty good job. Okay. Next one, number 7. Miss Cloud. Vậy cậu bạn nào xung phong của cô 7 bằng ý đúng không? Ý first, xong Miss Cloud nha.
Hello, E. Yeah, Hello. all right. Hi. Okay, can you answer that question? Number 7. Yes. Yes, absolutely yes. Because in some ways, I need to watch all the advertisement to be able to continue my watch the program which I'm seeing. But whenever I can, I always skip ads because I don't want to waste my time and I can't stand the noise and the boring of the ads. Yes, that's it. Okay, thank you for your answer. All right. So you say you don't want a skip ad? No, you have it to either say I don't wanna I don't wanna waste time. Yeah. So oh sorry. Okay, your original version is I think I don't want wait time. All right. So you can say I don't want to wait time or I don't want to wait time. So if you want to skip the word to, then you have to say wanna. Yeah? Okay. That's 1 point. That's the problem with the connection. So you say I don't wanna waste my time or I don't want to waste my time. Okay. Thank you, E. Yeah. Lovely. Okay, next one. What about Miss Cloud? Miss Cloud, do you often skip ads? Dạ, em trả lời chị. Okay. Yes. Yes, I used to watch all sorts of advertisement on TV because I don't have any choice. Besides, social media advertisement are too much, and sometimes I get annoyed. So I often skip and hide some advertisement that I don't want. That I don't want to see it. Okay, Miss Cloud, is that it for your answer? Okay. Thank you for your answer. Um, no, we don't say media, right? Media. Media. Yeah, for sure. So you have to say media. And then what? You say that I want to see it. No, if you already use the word that, then the word it is redundant, right? Because that is part of a relative clause and it already connects what you say, you know, so what would you say next to the previous clause? So if I were you, I would totally skip the word it. So you just need to say, I don't want to see, right? That I don't want to see. Okay. Không có từ it đó như Miss Cloud. Yeah, all right. Okay, so far so good. All right. So you can give me some feedback for this learning technique, all right? So I think it's the best way for us to have some practice within the time limit, all right? Because 2 hours, I think there 2 hours is definitely not enough for us to have like full on discussions, like have back and forth discussions and go into details. So I think it's best for us to learn some topic specific vocabulary at the beginning of the lesson, and then you can refer to my simple answers as you go along these questions, or you can prepare for the lesson beforehand at home. And as I've already given full answers here, you can do some revision work later, right? And in class, I highly encourage you guys to deliver your own answers using, some subjective words and phrases. That's the best method, I think. All right, so now let's go over some interesting vocabulary here. Yeah, this is my simple answers for speaking part 1. So number 1, do you often have to watch advertisements? So I say what? Absolutely, even though I've got an ad block app installed.
Yeah, got something done. This is really nice structure. Got something done. Actually, I got my sister install an ad block app for me. That's the reason why I say I've got an ad block app installed. Some ads still pop up here and there. Oh, I think this is a nice phrase, so verb. So pop up, instead of saying appear, yeah, you can say pop up. So when you are playing with your phone and then an ad appear, okay, appears, then you can say an ad pops up. Here and there, it means somewhere on the internet. Whenever I browse the net, most of the ads I watched so far are those on social media. All right, next one. So you just need to learn vocabulary. You don't have to care. You don't have to cares too much about my sample answers because they are mine, and of course they are based on my personal experiences. Number two, do you like advertisements? What kinds of advertisement do you like most? I say yes and no. I do appreciate the originality behind. So originality means creativity. So I do appreciate the originality behind some Thai advertisements. Thai advertisements, they're super creative. Yeah, so do appreciate. So the structure used here is to emphasize. Do, of course, do is Esther. You can use it or not, but it's here to emphasize, to draw attention to what I'm going to say next. So appreciate the originality behind some prime time TV commercials. Oh, you can learn this phrase so that you can use it in writing as well. So prime time TV commercials, this means during peak times, right? Whose jingles, I assume that you have already remembered this word. So jingles, the music or the song with catchy lyrics, and they are used for advertising. Hands down. Oh, hands down is mean for sure. Absolutely. I love these words, right? You can see they're my household words. So hands down, absolutely, all right, and for sure. So hands down, definitely. Music to my ears. Yeah, good to hear. They sound good. But I really can't stand intrusive product placements. So, but really can't stand. So you see, whenever I make a complaint, I say I don't like something. Then I can say I really can't stand. Yeah, I think you should have your favorite structures and words and phrases. That way, you can have a certain way to express your opinions. You don't have to care too much about the words and the structures. You just need to think about what to say. All right, so I just say I really can't stand what? Yeah. So this is my job, and the structure is already there. Yeah, so I don't have to think too much about it. The intrusive product placements, I use an adjective to add the meaning to this phrase. Okay, so intrusive, it means annoying. Yeah, it intrudes upon your privacy. Yeah, so intrusive product placements, ridiculously over the top. Yeah, I know this is a long phrase, but I remember using this phrase in the topic of what? TV programs. When I talked about Indian TV serials, and I wanted to complain about what? Their storyline, I think. Yeah, so I remember saying something like, I really can't stand Indian TV serials because they're lousy and lame. Their storyline is repetitively predictable and ridiculously over the top. Full of ridiculously over the top love cliches. I'm not sure you still remember that, but I think I've introduced this phrase to you before. So ridiculously over the top. Một cách lỗ bịch ha, quá lỗ đó. Ridiculously over the top.
Celebrity endorsements. Oh, I often find celebrity endorsement annoying and intrusive and over the top because I know for sure that they don't even use these products. They are just there for money. So they are paid to say something nice about the products. They get paid and leave, but we are the ones that have to use the product. So and deal with the consequences. So I don't like that. They're absolutely annoying because they spoil my watching experiences. Yes, spoil my watching experiences. Annoying. Okay, next one. Number 3. Are advertisements beneficial to you? Oh, not really. Oh, okay. So the word "oh," actually in the previous course, I introduced this word as a filler, but a lot of students struggle to say this word. So they say it in a really weird way, like oh yeah, oh, like something like that. But with the word "oh," so you have to start your answer in a natural way. So say, oh, not really. Yeah, oh. So, oh, not really. They're too much. And because of them, I often end up, yeah, too much. Quá low. Yeah, too much. I love this phrase because I'm too much myself. I'm too much. Yeah, and because of them, I often end up making impulsive purchases that I later regret. Yeah, so impulsive purchases or impulsive purchasing decisions. As a full of exaggerated. You know this word, right? Exaggerated. It means overstated. Overstated. Gimmicks. Gimmicks. It means tricks. Yeah. So exaggerated tricks and scams. So scams are there to deceive people. So scams, which is especially the case for those on social media. I can't believe I still fall for them. So I mentioned the format for speaking part 1, AEE. And actually, you can add one more letter. That's what this is. All right, so A, you remember AEE, right? And next, opinion or feeling. This is the full structure for speaking part 1. But of course, you have to deliver your answer within 2 or 3 sentences to keep the medium length. So sometimes we go with AEE and sometimes we go with AE, O, or F. All right. So in this case, I say, I can't believe I still fall for them. So fall for, it means believe something and you are deceived. All right. It's a scam. Yeah. Fall for someone. Oh, I think you know the original meaning of this phrase. Fall for is mean to fall for someone. Yeah. So fall in love with someone. Oh no. Yeah. Take some rest. Okay. Stay well rested. I'm sorry to hear that. Huy ơi, chăm sóc bạn đi em. Okay, I can't believe I still fall for them. Fall in them, huh? No, you can't. You can say something like that. All right, so fall for. This is a fixed phrase. Phương Anh hỏi đúng không? Nhìn, tại vì tin nhắn hiện rất là nhanh. Mình xem bạn nào đây. Okay, fall in them. No, fall in love with. Bạn cậu cũng là fall in love with, but here fall for. Gọi là bị lừa đó người ta. Deceived, alright? Hoặc là bị misled, dẫn dắt sai. Next one, number 4. What kinds of advertisements do you watch? Wait, all sorts, okay? Đủ loài luôn. Just like many others, I'm constantly bombarded with. Hey, nice phrase. Constantly bombarded with. Ads ranging from online ads to billboards, flyers, and sponsorships. Như vậy từ có billboards, huge posters. Oh, I'm really surprised
when some of you guys mispronounced nhí hả? Ok, chị nói lại ha. So A là short answer, em trả lời. Xong đưa ra E, explanation là giải thích. E này là example, ví dụ hết để support. Rồi bây giờ O hoặc là F là gì? O là opinion. Em thấy cái nào? Ok, yeah, đưa ra ý kiến đó. Yeah. Còn F là gì? Feeling, cảm nhận. Nhưng vậy mới cậu là F thì feeling. Exaggerated gimmicks gọi là những cái chiêu trò phóng đại mà bà. Exaggerated, X là ra đúng không? Những cái over, exaggerated là phóng đại, gimmicks là những cái chiêu trò, những cái chiêu trò nói cọ lên đấy mà bà. Yeah. Còn scams là lừa đảo mấy bạn nghe. Scams. Rồi, ok, next one. Ranging from, okay, mình kể ra thôi. There are so many of them. Okay, guys, this may sound, it looks simple, but it takes a lot of practice for me on my part to master these structures. Tức là bạn phải nhìn vào cái structure ấy, thì bạn phải so that, such that, rồi sai relative clause. Nhân để ý thôi, chứ thêm thấy có một số bạn cũng cố gắng lông được cái relative clauses vào cái câu trả lời. Yeah, good. Rồi, nhưng mà mình practice some more. Thêm những cái cấu trúc này nha nữa ha. So này, such, yeah, that. Mình practice chậm muốn quen mọi người. Giống như có quá nhiều để nổi mà. Yeah. Your speaking không phải là ghi ra mình biết. Mà lúc mà nói mình đưa vào được luôn ấy. Là vậy là vậy. Good, alright. So there are so many of them that I can't count how many times I see them each day. Thì ở đây bạn nói tiếng Anh về structure này. So many of them that, quá nhiều để nổi nha. So many. There are so many of them that I can't count exactly how many times I see them each day. Where can you see advertisements? Bạn nhìn thấy quảng cáo ở đâu? Literally everywhere. Bạn nào đọc theo American accent thì mọi người đọc literally, còn bạn nào đọc British accent literally. Yeah. So literally, tức là bạn thấy chị này nhưng đọc chị G này phải đọc nhánh á. Nhưng mà mọi người nhưng thấy lúc mà chấm bài mà bạn đọc nhanh nhưng không phải là nuốt chữ nhá. Có một số bạn lên skip từ đó luôn nhé, không nghe được cái ống luôn. Như vậy mình đọc nhanh tức là cái có connection. Yeah, connection. Ví dụ như từ want to là wanter, bạn phải có từ ống wanter. Literally, chứ không phải là literally. Có nhiều bạn đọc literally kiểu như vậy, nhân thể đọc ông lâu ông củi thôi, ông nộp cái số cái feedback nhân gửi đó. Rồi đó là một problem. Another problem, vấn đề khác là gì? Còn bạn đọc giống như cái rất có tâm, nhân nhớ tên hết nhưng mà nói ra không nên nói ha, thì mình chỉ nói chung thôi thì bạn đọc kinh nghiệm này. Thì tức là ví dụ như từ bug, alright, mình không đọc là bug rồi còn những cái tư nhân thấy cái ống cuối thì bạn không có đừng ví dụ drive, đừng có đọc là driver, tại vì bạn thấy driver là ok không Phương gì đó không là tên đâu mà không Phương sẽ mất tình cảm đó. Về bao feedback thì phải be honest, phải là hands down, right? Như vậy thì mọi người học được, cho nên là có gì mất lòng mọi người thông cảm đi, nhưng mà nhân phải chỉ ra chứ đúng không? Rồi như vậy là mình đọc đừng đọc là Booker, ôi Booker là thành hai ông luôn, mà chỉ có là I've got the best bang for the buck, right? For the buck. Mà bạn chọn chữ âm khí như nhà được đó. Bạn nào âm nhạc chủ thích là weak, this is a weak sound, đây là cái âm nhạc, là bạn tệ mình đang có vấn đề đó đó. Yeah. Rồi drive, vô lại xe thôi, như vậy bạn đọc thành driver là thành hai âm mất rồi. Rồi từ comfortable, bạn nào có cái từ sai từ comfortable đó chú ý là it has 3 syllables only, so it's pronounced as comfortable, alright, not comfortable. Okay, back here, yeah, literally everywhere from home to street. The weirdest places I've seen adverts are probably the public restroom, captures, and human faces. Bạn thấy cái câu này là cũng near the end rồi ha. Here is that
interesting vocabulary in the previous questions, proper answer for this question. So I think another technique for you guys is to narrow down your answer. Bạn hãy ứng dụng câu đi từ general to like if I name the forms of advertisement, I risk repeating some of the words that I've already mentioned in the previous questions. Cho nên là để nhân go use another technique. Những bạn khác nghe rõ không mọi người? Can you hear me guys? Is there any problem? Yeah, okay.
Okay, guys, I'm back. Can you hear me? Hello. Are still any problems? Okay, yes, thank you. Yeah, where did I stop? Okay, this, all right. Thì nhân đang dừng ở câu number 5, đúng không? Này đây là đang talk about something general and then go into details or talks about something more specific, like the weirdest places. Đấy cũng một cái tip mà lúc mà để tránh lặp lại những cái yêu câu trước ấy, tại vì nhiều khi nhân thấy cái câu kiểu hơi lặp đúng không? Thì bạn thấy ở trên kia mình đã kể ra các cái loại như là billboards, flyers, sponsorship, celebrity endorsement, TV commercials, nói hết rồi. Nhưng còn cách có nói cái kiểu gì để tránh lặp á, thì bạn đưa ra cái ví dụ cụ thể, trường hợp cụ thể. Ví dụ như hoặc là để tránh narrow down cái câu trả lời của mình đấy mọi người. Những người ta hỏi là những thành viên trong gia đình của bạn, có cái câu trong chủ đề tidiness, gọn gàng sạch sẽ, họ hỏi là are your family members tidy? Oh, what? I can't talk about every single member in my family and then have to explain whether they're tidy or not. It's too long and almost like impossible, right? Bây giờ nhà có tầng 11 thành viên. Ok, các bạn có thể đi nói hết tất cả những thành viên trong gia đình được. Vậy thì mình chọn một người thôi. Dạ, như vậy nói hầu hết á. For the most part, my family members are quite neat and tidy. The only exception is my younger brother because he doesn't know English. Tại vì hắn biết tiếng Anh cho nên nhân người xấu hắn đó. Okay, just kidding, but actually because he often throws his clothes like everywhere and he often makes a mess in his room. Thì bạn cứ đưa ra cho nhân cái exception ha, cái ngoài hoặc là ví dụ như members của mình particular for cleanliness. Này rất là yêu trong việc gọn gàng ngăn nắp, thì mọi người sẽ chọn ra specifically info đó người ta mà theo kiểu trường hợp specific đi từ chúng người riêng ha, nó cũng là một tip ha. Okay, next one. Have you ever announced nó như là boat, đến là boat như là boat. Các bạn đọc theo kiểu dòng Canadian, Canada hả? So have you ever bought something because of this advertisement? No experience for this? So I say, yes, I have. I once saw an ad. Oh, okay. So you realize this ad I once saw, all right? Or I used to see an ad from an online trader. Thì bạn cứ nhớ, try to diversify the tenses that you use. So the past and then present, for example. So here say, I once saw, okay, yes. Okay, guys. All right, I'm back. I just disconnected. Can you hear me? No? Really? Still a problem, right?
Hello mọi người. Vâng, lạ hả? Trời ơi. Ok. Hi guys. Can you hear me? Hello. Oh, thank you. All right. Rồi. Cũng bắt được tín hiệu bắt sóng rồi mà ha. Yeah. Yep. Rồi, ok nha. Bây giờ next, number 6 nè. Thì nhân nói về the past trước. I once saw an ad from an online trader selling skin tight dresses. Không phải bằng nữa việc bên nào mua váy áo quân hay gì đó, attractive. That I decided to order. Như vậy mình order một cái thử, bạn có đúng như lời đồn thổi không? You know, it really lived up to its hype. Unfortunately, it was a total bummer. It was a total disaster. So bummer is means a disaster or a disappointment. Một cái sự thất vọng. Đề hài luôn á, gọi là bummer. Ý là mày bạn biết bum đó hả? À, mày bạn hay gọi là gì hả? Skin tight, ảnh kiếm hả? Chị mắng đồ ảnh kiếm hả? Skin tight nghĩa là gì mọi người? Skin tight dresses. Rồi sao chị mang đồ skin tight như vậy nữa? Skin tight là gì mày bạn hè? Có phải ảnh kiếm nhưng mà không có nghĩa không? À, phải ốm đó. Ok, ốm body ấy. Sạc giá đây, ốm body. Mang vậy baby Hồng Phước. Body, yeah, skin tight dresses. Ok chứ ông Phương bữa sau đi mặc cái body nha. Mà ảnh kiếm tới thật khiếp. Rồi như vậy mình thấy rất hấp dẫn đúng không? Mình có thử. Nhưng mà làm cái gì mà kiểu thất bại rồi mình hay gọi là gì à? Từ tiếng Việt dịch ra là gì ta? Mới những translation experts. Bummer. Đi thi về mà thấy quả này là gì rồi? Bummer. Bum rồi. So bummer. Mình dịch ra tiếng Việt là gì mọi người ta? Toan. Đúng rồi, đưa toan đó. Toan. Okay. Toan good. Có good à? Đó, ok. So bummer
Toán á, lần sau biết tới toán là từ gì hay? Bum rồi hả? So bummer, yeah. Thì từ đó tiếng Việt hợp lý mọi người hết. Để bum một phát xong toán rồi. The side wasn't right. The side nó không có hợp. Plus the texture of the fabric left a lot to be desired. Left a lot to be desired. Cái này cũng kiểu nhưng lúc đó em xem gì hề? Project Runway, fashion show các bạn. Như vậy là nói là left a lot to be desired. Cái thiết kế của bạn ấy là còn nhiều thiếu sót, yeah. Còn nhiều điều để mong cải thiện đó thì gọi là left a lot to be desired. Nhưng không phải còn nhiều để khao khát đấy, nghĩa là còn nhiều thiếu sót. Yeah, left a lot to be desired. Tức là cái chất liệu vải thì nó cái texture là cái cấu trúc ấy, structure of fabric là vải nó còn nhiều thiếu sót khi. Number 7. Do you watch advertisement from the beginning to the end? Normally I don't. Như vậy mới có thêm những cái trang tư nữa người ta pops up. Okay, I realized that some of you guys repeat the word advertisements and advertising a lot. So you can replace them with adverts. Okay, so advert pops up. I switch to another channel. If I'm watching TV, scroll if I'm on Facebook, and on YouTube. For the most part, as a pretty lame, lousy, and not really worth watching, you know. Tổng là nhân tố tôi đi để chia chế này, lame, nó sao ấy, rồi còn tế, lousy, còn không có đáng để xem nào. Not really worth watching. Bây giờ có gì mình review lại hết. Okay, so that's it. Next one, đi qua phần speaking part 2, future city. Thành phố. Mình muốn sống. Describe a town or city where you could like to live in the future. So guys, when you read this cue card, what city immediately pops up in your mind? So reading the cue card, you immediately think of which city? Can you give me some suggestions? Dalag City. All right, so Dalag City. Okay. Tan, can you give me the reasons? Dalag City because? What about everyone else? Yeah, I forgot. Each of you guys have a dream city, right? A dream destination. Thành phố định mệnh của mình là thành phố nào vậy mọi người? Đà Lạt là quê hương của bố em hả? The province, the city of your girlfriend? Quảng Bình province? Hồng Phương, really? Quảng Bình province. Đà Nẵng city, Hoa Ly, Đà Nẵng city. Thành phố Đà Nẵng hả? Yeah, okay. So can you tell me the reasons? You rich? Oh, really? Why do you say that, beauty queen? Đàn Nhi, Ho Chi Minh City, yeah. Chắc chưa đâu mình Nhi hả? Chưa tính giảm vào Sài Gòn đúng không? Nhưng in the future, yeah, Ho Chi Minh City, London, New York, trời ý show hả? Is that a competition? London, New York, and Paris? Wow. Rich kid. Ý. Paris? Trời. Ý. What a great mom. Một bà mẹ vĩ đại chứ. I wanted my child to have
Không, ở đấy bạn là wanna mày bạn. I want my child to have a bright future. Bạn nhớ là wanna là want to đi. Nhưng mà đây là want my child, my children. I want my children to have a bright future. Yeah, calm and many beautiful destinations. Okay, nice. Anything else? Okay, so with topic, there's a lot of scope for creativity. The scope, bạn có nhớ từ scope không? Từ phạm vi đó là scope. Từ này này. Như vậy có rất nhiều cái chỗ để bạn thoải mái sáng tạo. Như vậy phần part 2 nhận thức được cái điểm đó đó. You can tell the story of your life, or the, con Dũng trường hợp bằng ý là gì? The story of her children's life. Bạn có thể kể chuyện cuộc đời bạn, kể chuyện về cuộc đời của con cái trong tương lai bạn, của bạn ha. Rồi, okay. Yeah, alright. Nhưng mà cái structure là almost the same. Bạn nhớ cái structure nó chỉ là một cái tool cho mình thôi. So I highly recommend that you use a fixed structure based upon which you can further develop your answer. It's just like a skeleton, giống một cái khung xương đó. Còn chắc thêm cái vocab và cái phần thịt đâu vào. Okay. And then đây nha vẫn start my answer as usual, like almost the same, right? Nhưng mà như nào là I'm gonna talk about, như vậy tôi sẽ nói về. But today I don't want to give you a guide, a full answer anymore, so I just take some notes, all right? So just give you some notes based on which you can further develop your answer. So I say I'm gonna talk about one of the most. Đi gặp từng người chiếu trên này luôn. Về quay này. Ở đâu? Yeah. So I'm gonna talk about one of the most Rồi bây giờ mình sai một cái bài nè, mình sai cái tính từ gì để mô tả tên phụ mình hả? Which adjective would you use for the next city, Delect, Ho Chi Minh City, London, New York, Paris? Bằng beauty queen ta có adjective rồi đúng không? Calm, one of the calmest, one of the most beautiful destinations. Tranquil, alright, peaceful. Ủa, sao Hồng Phương cho chị sự lỗi hay sao về tranquil có S này, rồi peaceful thêm chữ L về sau nữa. Hay là Hồng Dư chứ không phải Hồng Phương nữa. Hồng Dư từ. Rồi, Nguyễn thì bằng Thùy. The worst living, đúng là đáng sống đúng không Thùy? Rồi trước, đúng là mình có học thêm một cái từ đáng sống nữa là cái gì vậy? Tôi không nhầm hả? Rồi kia. Rồi như vậy worst living hoặc là từ gì nào ra? Liveable. Yes, that's a word. Alright. So liveable cities. Như vậy cái structure từ buổi trước giờ thì mọi người cũng có thể hiểu nắm rồi đúng không? Như vậy nên mình sẽ nói là I'm gonna talk about one of the most livable cities in Vietnam that I've been thinking a lot about relocating to. Alright. Nốt những cái keywords thôi. Như vậy tôi đã, hoặc là tôi muốn á. Như vậy I'd love to. Vậy chữ G đó mình đọc nhẹ thế. Yeah, I'd love to, or I'd like to. So one of the most livable cities in Vietnam that I'd like to relocate to. Relocate, cái từ này có nghĩa là move với mấy bạn. Locate là cái vị trí hết. Như vậy rơi đến chỗ khác thì gọi là move or relocate to in the next 2 years or so. Rồi 2 năm nữa mình đi. In the next 2 years. Alright, 2 years or so. Và nhớ bạn nào học tốt nhất là mình phải sai lại những cái từ mình đã học rồi ha. Như vậy
in the next 2 years or so. Khi nào bạn đưa ra một cái estimate, cái sự ước tính thôi, thì bạn thêm này cùng với nhau là also, cỡ 2 năm đấy. Yeah. Và mình giới thiệu và mình nói đó không phải là cái thành phố nào khác. Như vậy mình sai là cấu trúc is none other than. Bạn nào mà mình có thể tham khảo lại cái form buổi trước đi, nhưng cho cái notes về đó để mình dễ hình dung, xem cái full answer giống kiểu học thuộc các bài học rồi đó. Như vậy 1 tháng đầu thì mình đã xem được cái form là chuẩn rồi. Để bây giờ mà bạn lên lúc mà bạn flexible, bạn nghe thì recommend từ cái ideas nữa. Rồi như vậy mình sẽ dự tính chuyện mình đó trong cỡ 2 năm tới, xong giới thiệu tên thành phố hết, bằng từ giới thiệu vào này. Ở đây nhân đưa ra thành phố nào, Da Nang City. Ok, Da Nang cho thân thuộc okay. Gần Da Nang City. Và Da Nang thì chắc chắn đưa vào thì phải giới thiệu là một cái thành phố gì đấy người ta. Vì trước mình học trong cái chủ đề traveling, Da Nang thì được gọi là thành phố gì hả? There are a lot of beaches and coasts. Vậy thì Da Nang là một thành phố touristy đi hả? Tourist. Bằng tiếng Anh ghi gộp từ thú vị chưa? Như vậy tourist city, thành phố câu hả? Ui. Rồi Lan cho chị đề xuất cho tôi đây. 2 năm sau mày bạn. Chị không chơi cả đồ là. I'm not a big fan of gambling. Thành phố những cái câu rồi. Thôi chị em không quý tí lắm. Không thích những cái câu đó rồi bạn. Có thành phố gì nữa không? Touristy. Ok, Phương Anh. Yeah. Beach city. Ok. Hoặc là thành phố biển. Ở trên bờ biển này ta. Cái thành phố nào nằm trên bờ biển đó thì gọi là từ gì vậy? Bờ biển. Dọc theo bờ biển đó. Mình có cái từ bảy bờ biển là từ gì hả? Bờ. Bạn nói beach. Alright, so từ beach city. Thật ra bridge cũng đúng như là. Điều chỉ thấy hơi a little bit funny. Yeah. Shore. Shore. No, mình không gọi là shore city. Coast. Đúng rồi. Thuộc về biển hết. Như này coastal. Yes. Coastal city. Đúng rồi, gì thôi. Yeah, coastal city. Về bài này và cái bài này thực ra nhân đề xấu ấy, là để mình bằng gọi là gì apply all the things that you've learned in the previous lessons. Trong cái bài mà về places ấy, nào thì bạn học về chủ đề, tôi nói về nơi chỗ hết. Thì bạn nói chỗ nào này xong rồi là gì nữa? You talk about its location and the time, alright? Cái thời gian nếu mà đi đến đó. Về ở đây như nói thành phố Đà Nẵng, một thành phố biển, nó nằm ở chỗ nào hả? Về Đà Nẵng thì mình sẽ nói là vị trí nói chỗ nào mọi người. The Da Nang City, a coastal city, a coastal city. Rõ ràng Đà Nẵng thì mình sẽ nói là ở miền Trung Việt Nam đó. Như vậy là in the central part of Vietnam. Okay, so central Vietnam. And Việt Nam mình phải đi quân tư cho không trầm. Yeah. So central Vietnam. And around 2 hours, about Đà Nẵng, 2 tiếng hay. Yeah, so hours drive away from my hometown. Yeah, tức là nhân sẽ nói về cái location, vị trí, xong rồi cái time nữa. Các bạn nào ví dụ cái nơi rất là xa, ví dụ như mấy tiếng bay đó. Yeah, thì để bằng beauty queen hả? Rồi bạn nào sống ở New York đó, bao nhiêu tiếng bay đó hay? Yeah, how many hour flight from my country? Yes. So central Vietnam and 2 hours drive away from 2 hours drive away from my hometown. Như vậy ở đây nha, đang áp dụng cái technique của chủ đề places. Yeah. Rồi, okay, next one. Bây giờ tiếp qua cái how you knew it. Bây giờ how you knew it thì nhân lại sử dụng một cái tip ở trong cái chủ đề là items.
đó là kể cái câu chuyện ấy, a story, a background story. Thì bạn thấy là buổi trước cái câu chuyện của mình là cứ bắt đầu là okay, so when, right? When, khi nào đó là how many years ago. That's the first thing. Next, bạn nói là có cái some relevant details at that time. Nhiều thời điểm đó thì mình đang là gì? Nghỉ Tết, rồi mình đang có thời gian nghỉ học ở trường hoặc là nghỉ làm đó. Như vậy thì nhân có cái sẵn cái script rồi đúng không? Như vậy I first visited the city a couple of years ago. At that time, if my memory serves me right, I was having some time off school, right? Time off school. Mình chỉ nói vậy thôi ha. Chắc là nhân sẽ post thêm cái sample answer cũng như lại bàn luôn. Mọi người tham khảo, nhưng mà lúc mình next time when you are when you are to deliver your answer, lúc mà bạn buộc phải trả lời câu của mình ấy, thì bạn nhớ là mình chỉ refer to some notes and don't look at my full answer. So time off school and decided to chill a bit. So I decided to chill a bit by going on a road trip. Và là một chuyến đi đường bộ đấy. Going on a road trip. Okay, so road trip with my mình đi du lịch ai mọi người. Này thì with my husband. Mình có chồng đi chưa hết rồi. Như vậy my husband or my girlfriend. Yeah. Oh, my sister. Nói con em của mình đi. So sister, Bà Hồng Phương. I visited there hả? Không. Mình thường nói là went there. I went there. Còn I visited the place or the city for around 2 years ago. Bỏ chữ for đi Hồng Phương đi. At the time, I had some time off school. And here the thing what we have, I was having some time off school, so my family decided to travel to the next city. Yeah, with your family. Oh, it's nice. Yeah, so I decided to chill a bit by going on a road trip with my younger sister. To the next. Nặng cái tên gọi là cái thành phố láng giềng của Huế đó nhé, được gọi là gì à? So called, được gọi là so called neighboring city. Next ở đây nhân sẽ sai cấu trúc là chính là tôi có một cái thời gian rất là vui vẻ để nổi mà. Như bạn thấy cái phần part 1 và part 2 như nhân cũng practice cái structure này để mà tell a story. Thì nhân sẽ nói là gì? I had so much fun there that I would love to. Okay, so I had so much fun. I had such a great time there. Okay, so say what had such cái cấu such này, cái là sâu đấy, nên là such. So such a great time that I promised myself that I promised myself that I would. Đây nha, chỉ nốt từ thôi, rồi settle down. Tôi sẽ định cư ở đó. One day, alright. I had such a great time there that I promised myself that I would settle down there one day. Nhưng mà ví dụ như có bạn nói tên của Europe chẳng hạn ấy, hoặc là nói về Paris or London and you've never been there, okay? So you can say vẫn kịch bản như thế này mọi người ha, nó rất là flexible. Thực ra nhân chỉ cho mấy bạn một cái starting point and you can go from there. Thì ở đây mấy bạn thấy mình cứ nói là I first got to know about that school
So I decided to chill a bit by binge watching YouTube videos. Như vậy tôi quyết định chill ấy bằng cách là mình chill một xíu bằng cách là ngồi cày YouTube, chill một xíu nhưng mà cày rất là nhiều. Như vậy xem một loạt video YouTube vậy đó. Sau đó là mình thấy một cái video về thành phố London, và mình thấy thành phố đó thì có cái mức sống rất là cao đấy chẳng hạn. Thì đó, như vậy bạn có thể bắt đầu từ cái điểm này xong kể đây nha câu chuyện. Ok, rất là dễ. Và lý do mà nhân nghĩ đến mạng Rolling là tại vì mọi thứ mọi người có thể tìm ở trên internet, cho nên bạn cứ nói là tôi biết về I first got to know about him, about that place, about that city when I watched a YouTube video. Lúc mà tôi xem một đoạn video ở trên YouTube ấy. Ok, thì kể nhà thôi câu chuyện đó ha. You may chill a bit by binge watching YouTube videos. Then a video of Amsterdam popped up. Curious, I checked it out. Mình rất là tò mò tôi xem thử và tôi đã bị cuốn hút bởi cái gì đó. Rồi ok, để mọi người kể chuyện đã nhé. Xong rồi sau nha sẽ recommend thêm. The next one, video qua cái ý tiếp theo hả? Là what is it famous for? Là nổi tiếng về cái gì? Rồi, cái này thì bạn cứ nói là nó có nổi tiếng về mảng gì ha? It has a reputation for, okay? Ở đây thì tại vì nhân hay xem mấy video du lịch này là các cái travel videos thì người ta dẫn dắt rất là tự nhiên. Yeah, như vậy họ nói là gì? Advertising itself. Okay, cùng với học từ video. Advertising itself as, bạn thấy cái nào thành phố Đà Nẵng cũng promote, kiểu quảng bá cái thành phố như là thành phố du lịch đúng không? Như vậy as a touristy, bằng phương Anh có sai đấy, thành phố nhiều du lịch, nhiều khách du lịch đó, hoặc là as a tourist city. Như vậy advertising itself as a tourist city, the name has a lot to offer. Has a lot to offer, có rất nhiều cái thứ để cung cấp và đưa ra ha. Thực ra has a lot to offer, bạn học như một cái fixed phrase như vậy luôn thì nó có nhiều cái để thu hút ấy, nhiều cái hấp dẫn ha. Has a lot to offer. Rồi cái này thì điểm phim người bạn nhân gợi ý là nên sai cái từ này, từ boast, có gì đó đáng tự hào đấy. Như vậy đây là quá chuẩn đúng không? Như vậy thì bạn nói là that city has a lot of beautiful destinations, giống hồi bằng gì đó bằng beautiful comment đó, là mình có thể thấy động từ have là bằng từ gì, từ both. Tiếp là cái từ beautiful. Okay, so it's stunning, right? Stunning landscapes. Bây giờ bạn nói thích câu thì đưa câu vào này, bridges này, cái câu rất là majestic, đạm về. Okay, so majestic or huge, alright, famous. Or immaculate beaches, những cái bãi biển perfect, yeah, immaculate, tuyệt đẹp này là, so immaculate beaches. Ở đây nhân nói thêm xíu nữa cấu trúc sai nha, not only but also. Ở đây nhân ghi như vậy đã, xong rồi bạn từ thêm vào sau nhé. So and diverse cuisine. Và như vậy là thường mình chọn nơi sống thì có cảnh đẹp này, rồi cái đồ ăn ngon nữa, ẩm thực đa dạng. Như vậy a diverse cuisine. Bây giờ nói ở đây là mấy bạn sai nha, là structure not only but also, không những mà còn hết. Rồi như vậy mình nói về theo kiểu để mà develop, làm sao mình nhớ được cái mặt của nó thì bạn phải nói từ cái general tiếp đến là specific. Đây bây giờ qua phần part 2 rồi nhưng mà cái tip nó vẫn như vậy thôi. Thì tiếp đến nhau sẽ nói qua cái dream ấy là gì? Là đến những cái tourist, các cái điểm nóng du lịch. Điểm nóng là cái gì mọi người? Nó là địa điểm thu hút du lịch. Tức là từ này nó kết hợp với hai từ là nóng này, và từ điểm ấy. Cái gì này là hay? Vì điểm nóng du lịch là từ gì này là? Những việc dịch như vậy có hay không nữa? Nhưng mà là các cái tourist attractions, có từ gì để thay cho từ attractions không? Tourist nóng đấy, với cái từ địa điểm ấy, hotspots, đúng rồi, chính xác. Như vậy hotspots.
vì những cái cuộc khách du lịch đông nhiều gọi là hotspots thì diện động với mọi người. Nhưng mà tourist hotspots và bắt đầu mà bạn có thể đưa ra example như điều đây nên recommend một cái cấu trúc là immaculate, việc hay luôn là the most famous of which, tức là có nhiều cái tourist hotspots ấy, mà trong đó nổi tiếng nhất là cái chỗ nào. Là tại nhiều bạn bị thói quen là cái câu đơn, tức là bạn cứ cho những cái simple sentences, bạn nói là there are many tourist hotspots, Hội An is really famous there. Okay, bây giờ mình connect hai câu lại, thì mình nói là the most famous of which is the most famous of which is Hội An, right? Ancient town của Hội An ấy, so Hội An, ancient town. Và đang thích nói thêm nữa thì mình bổ sung thêm cái details. Rồi bây giờ next, qua phần này quan trọng này. Why you would like to live there? Tại sao bạn muốn sống ở đó? Thì bạn đưa cho nhau cái reasons. Như vậy, personally, như vậy nha, sẽ đó là preferred. So we say as a language lover, I'd like to have more chances to meet foreign tourists. Mình gặp gỡ được foreign tourists and expatriates. Expatriates nên nghĩa là gì không? Expatriates kiểu lúc mà xem những cái travel videos của mấy cái anh Tây ở Sài Gòn đấy chẳng hạn không ấy, gọi là expatriates. X bạn thấy là xa đi ra khỏi đúng không? Expatriates. Patriot này thì giống như cái từ patriot đấy, giống người yêu nước ấy. As expatriates nghĩa là gì bạn nào biết hả? Kiểu có Vietnamese people but live in the United States, or American people, nationals, những người quốc tịch Mỹ. Yeah, so American nationals but choose to live and work in Vietnam for a period of time. Well, expatriates. So what's the meaning of that word? Bạn đã tìm ra rồi. Những người chỉ là mọi người, người Việt Nam này, nhưng mà qua Cali ở sinh sống làm việc, hoặc là người Mỹ những thời gian được chẳng hạn là gọi là expatriates. Expatriates. Bạn đã biết nghĩa từ này không? Hello? Have you found the meaning of this word? Dịch kiêu hả? Okay. Đây là kiểu vậy đó. Như vậy là kỳ không, nhưng mà dịch nó cũng được sáng như vậy thôi. Bà Hồng Phương dịch rất là có tâm nha. Nên mang quốc tịch nước mình mà sống ở nước khác. Và là người xa xứ đấy rồi bạn. Yeah. Tại vì Việt kiều ra có thể Mỹ kiều đi. Skills. Và cái này thì chắc nói với tiếng Anh nên bạn hiểu được rồi. Mày muốn cải thiện cái khả năng ngôn ngữ. Đấy. Thì mày nói là boost my conversational skills. Nên mình chọn một cái nơi hồi túi của gọi là versions of different cultures and people from different backgrounds. Bạn nó biết cái công này trong tiếng Anh là gì không ạ?
Nếu mà dịch ra tương tự thì gọi là một cái nồi lẩu tan chảy. Tan chảy là từ gì này? Rồi cái nồi lẩu ra. Cái này có nghĩa là nồi lẩu hoặc là chậu hóa. Rồi tan chảy. Dịch ra tiếng Việt thì cụm này có nghĩa là nơi quy tụ của những cái nền văn hóa. Bạn nó viết cụm này không? Từ tan chảy hết với là cái từ cái nồi tan chảy. Tại để nhanh cho từ xong bạn nó cho dịch đi nha, hay hơn xíu nhé. A melting pot. Như New York. A melting pot ở Mê Lan. So, bạn nó cho nhanh cái định nghĩa cho hay của cụm này xem. A melting pot. Những kiểu Ho Chi Minh City hay là London, New York. Đúng rồi, nhanh nhớ ra rồi, điểm tù cư đấy. Mình dịch ra điểm tù cư này. Chứ không phải là nồi lẩu tan chảy nhá. Dịch rất là phèn. Đây là điểm tù cư ha, và là melting pot. Nhiều khi nghĩa tiếng Việt bay đi đâu. Rồi như vậy, a melting pot, like Da Nang, là một cái sự lựa chọn của mình. That is the obvious choice for me. Obvious choice. Right. Cái reason đó như nghĩ ngắn rồi, người ta mới nói slow down, take your time, take it easy. Thì chắc ngang rồi, thì chưa rồi. Rồi khi bây giờ một cái lý do khác lên tàu nữa, như thế Đà Nẵng hoặc là có mấy bạn thích là Đà Lạt City đúng không? Vậy thì cái lý do là như nào hả? Nó là một cái dream destination, điểm hẹn, một địa điểm lý tưởng cho mình. A dream destination because it has mild, cái thời tiết rất là êm dịu ha, và ấm áp. Rồi bạn nào học về chủ đề weather ở lớp free rồi á, nhớ từ ấm áp là từ gì mọi người? Ở trong nhà lúc nào mà mẹ mình gọi bà đấy, nhưng mà thì như thế nào gọi là ấm áp hay là từ gì đấy ta? Bạn có nhớ không? Cozy. Trời, mẹ gọi bà là cozy hả? Anh đi với cozy đỏ hả? Thiệt không mày bạn? Honey? Oh really? Chị Ly, bạn ơi. Yes, that's it. Barney, đúng rồi. Dạ, anh Đinh có kinh nghiệm nha. Yeah, Barney, ok. Còn chị Ly là Honey này. Còn có mấy bạn là anh đi với cô gì hả? Cô gì đó. So mild, Barney, climate, khí hậu. Dương nghe và ấm áp ha. Mà ở đây nha sẽ make a comparison. So that stands in stark contrast. Cái tên này có nhiều bạn you mispronounce this word. Cái tên này mọi người nhớ lúc mà nó là a noun. Trong trường hợp này danh từ thì nó sẽ stress at the first syllable hay. Ví dụ như ở đây là stands in stark contrast. Còn động từ mấy bạn contrast nhóm 2. Yeah, so contrast. Còn contrast là nhóm 1 hết. Là có nhiều cái từ như vậy mà bạn, tức là cái danh từ thì mình nhóm 1 mà động từ nhóm 2. Về contrast, còn động từ mình là contrast. Và như vậy buổi trước mô tả về television nó rất là sắc nét. Như vậy có những cái a range of colors, contrast and sharp details. Right, so contrast. Nhưng mà có như bạn đọc là contrast chính phải. Như vậy contrast and sharp details. Okay, so Barney, climate that stands in stark contrast with thời tiết ở Huế thì hơi khắc nghiệt ha. Như vậy harsh weather conditions in Prince City. Rồi xong bằng chục lại xíu nói về cảm nhận của mình hết, good feeling. Alright, so it would be nice, it would be lovely, là những cái từ khen kiểu nhẹ nhàng như vậy thôi. Như vậy nice, a lovely to live there. Để các bạn nói từ nói thế hết. Nhưng ngày hôm nay hơi bị ambitious, over ambitious. Nhưng mình
có part 3 nữa nhưng mà chắc không kịp giờ rồi. Để part 3 đâu buổi sau học cho kiểu fresh ấy. Yeah. Ở bên nhà mình sẽ ghi âm mọi người ha. Ghi âm cái bài này dựa theo những cái notes ở đây. Như sẽ post cái full answer nhưng mà bạn chỉ chắc đọc qua để tham khảo thôi. Còn lúc mà mình record it, when you record yourself answering the cue card, you should just take a quick look at the notes only and don't look at my full answer because I think you will be distracted and slip back into memorizing and reading the answer rather than speaking. All right. So that's it for today's lesson. Any problems, guys? Bạn có câu hỏi thắc mắc gì không? I'm gonna stop here rồi ha. I feel pretty tired. I'm sorry. Okay, guys. Can we stop here? Bạn finish making some notes here. Oh, yeah. Okay, see you guys. Alright. Buổi sáng mình học post với bạn ha. Đâu về cho good mood. Yeah. Okay, see you guys. Sweet dream, everyone. See you.